cho tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Đạt Copy của mình. Video ngày hôm nay mình sẽ đi tách trống mái cho những đàn cá bảy màu ở trại. Ở đây mình có một đàn cá Lutobass BD Pigtail nè. Đàn cá này là size gần được 1 tháng rưỡi. Anh em thấy cá trống và cá mái rất là lực, thì mình sẽ tách ra để tụi nó lực hơn, chứ không là tụi nó sẽ giao phối với nhau á, rồi nó sẽ bị suy cá nha. Để qua bên đây mình quay cho anh em xem tiếp tục mấy đàn nữa. Ở đây mình có đàn cá rồng xanh nè, mấy con cá màu tối này thì mình sẽ sử dụng thêm đèn để cho nó rõ hơn. Đó, biết được cá trống và cá mái rồi thì mình sẽ đi tách tụi nó ra riêng nha. Ở trên đây là có rồng tím. Cái ồ này mình mới bỏ muối vô để mà mình xử lý mấy con sáng anh em. Nó chết hết sáng rồi, mà vi sinh thì nó cũng hình như chết luôn hay sao. Mà hôm bữa là nó trong như hồi này, giờ nó đục ngầu à. Nhưng mà nói chung là mình xử lý mấy con sáng được là ok nha anh em. Sáng nó xuất hiện từ trong trùng chỉ á. Bên đây là rồng tím này, thủy tức nó đóng. Nếu mà anh em muốn diệt thủy tức này á, thì cũng rất là dễ luôn. Mình cho muối hột vô đây á, và mấy cái thủy tức này nó cũng sẽ chết nha. Bên đây cũng là rồng tím luôn. Ở dưới đây là mình có một đàn xem nào. Dưới đây là một đàn rồng tím nữa. Đàn này lớn hơn. Nó càng lớn thì màu sắc nó sẽ càng nổi bật, nhìn rất là đã nha. Em cá này bung nè. Ở bên đây là mình có rồng đỏ sọt si thu. Đàn này cũng tách được rồi đấy. Con kia nó ra cá trống rõ rồi, nó lên màu rất là đậm. Ở đây là có đàn cá Will Retro. Rồi ở bên đây á là mình có một dãy rồng tím nữa nè. Đây rất là nhiều rồng tím luôn. Đây, đàn bên đây là mình tách rồi. Còn ở dưới đây là hồi sáng khách mới đến lấy một mớ rồng xanh giống, nên là giờ mấy cái bầy cá này nó khá là thưa. Bầy này là khách vớt là gần như là gần hết rồi. Còn bên đây là cá con này đang lên nè, này chưa có cần tách đâu. Ở dưới đây cũng vậy. Màu mấy cái hồ này nó có rong á, nhìn nó xanh rất là mát mắt luôn á. Cái này là rồng xanh. Rồi ở bên đây á là full red nè. Rất là nhiều đàn cá nha anh em. Thì trên video này mình sẽ nói tại sao chúng ta cần phải tách trống mái nè, cũng như là về những cái lợi ích sau khi mà chúng ta tách cá trống và cá mái. Đây là một cái công việc gọi như là thường nhật ở trại của mình thôi, nhưng mà mỗi cái công việc mình làm á thì mình tách trống mái đúng không? Tại sao chúng ta cần phải tách trống mái? Rồi những cái lợi ích mà chúng ta tách trống mái á là mình có được những cái gì? Thì đó là kinh nghiệm nha. Rồi ở bên đây á là mình có đàn Lutobass BD Pigtail nè. Mình sẽ tách cá trống cá mái nè, rồi mình dạt luôn những con cá bảy màu mà bị nhiễm luôn, cho nó ra ngoài hồ thủy sinh. Sẽ tách luôn 2 hồ dưới này nha. Ở bên đây là mình chỉ có vài hồ thôi, còn lại mình đã tách rồi với cá nó còn nhỏ. Body cá rất là lực nha. Ở dưới đây mình có đàn này nhỏ hơn nè. Rồi bây giờ thì mình sẽ tiến hành công việc đi tách trống mái nha anh em. Còn này là tách rồi. Rồi tách xong cái cá nó bung đẹp dã man luôn anh em ơi. Vây đuôi nó là căng đét hết trơn luôn nha. Cá mái nè, gần như nó lên hết muôn hết trơn, cả một hồ luôn. Quá là đã rồi anh em ơi. Mấy cái con này mình bật đèn nó chói quá. Đây, như thế này anh em nhìn nó rất là đẹp. Ôi ôi, bung hết trơn luôn, quá trời đẹp. Đây, bây giờ thì mình sẽ đi tách trống mái ở một cái dãy nào đó, rồi sau đó mình đi tách những cái bầy còn lại nha anh em. Vì quá trời hồ cần tách trống mái luôn. Ở bên đây hồ này nữa nè, hồ này nhỏ hơn.
Ok, bây giờ mời tất cả các anh em cùng mình đi tách trống mái nha. Và tại sao mà chúng ta cần phải đi tách trống mái? Anh em thấy cái bài này là mình đã thấy cá trống và cá mái, là mình phân biệt được rất là rõ ràng rồi. Và cái lúc này á, là cái chim, mình hay gọi là cái chim, cái bộ phận sinh dục của cá trống á, anh em thấy nè, nó đang bắt đầu nhọn dần lên. Cái bầy cá này là đẻ ngày 27 tháng 10. Bây giờ là ngày 1 tháng 12 là bầy cá này 1 tháng 4 ngày. 1 tháng 4 ngày thì bắt đầu là nó phát triển cái bộ phận sinh dục lên rất là nhiều rồi. Nếu mà mình để qua khoảng 1 tháng rưỡi á, cái bộ phận sinh dục này nó hoàn toàn rồi thì nó sẽ giao phối, nó kè mái ở trong cái hồ này. Thì trong một hồ thì nó sẽ có những cá thể đẹp, có những cá thể không được đẹp, mà mình nuôi chung từ nhỏ đến lớn á, thì nó sẽ giao phối lẫn lộn với nhau, rồi sau này nó sẽ cho ra những đời con không đạt chất lượng. Mấy con này nó hơi kiểu bị túm chút xíu là do nó ăn quá no. Thì mình nuôi cá lâu mình nhìn mình biết nó bị túm là do cái gì. Bây giờ mình đây nó ăn trùng chỉ còn dư ở đây nên là nó hơi kiểu như vậy. Hồi sáng khách lên bắt cá bầy rồng tím mình cũng quên bắt tiêu, mình cho nó ăn. Sau cái khách lên cá này sao nó kiểu nó túm cái đuôi vậy, nhưng mà mình vớt vô trong vợt thì nó lại rất là bình thường. Thì cá mà nó bị bệnh là mình nhìn qua mình biết liền đó làm cái gì túm đâu đúng không anh em. Còn kiểu nó ăn no quá thì nó sẽ có một số con nó hơi cạ, nó hơi túm chút xíu. Cái này thôi kệ, mình không quan tâm nó ha, thì mình nuôi lâu mình quen rồi. Còn nếu mà anh em cá của anh em mình nó bị túm ở trong đây là có một con siêu phẩm xanh lá, chút xíu nữa mình nó tút trong kia rồi, chút xíu nữa mình sẽ vớt nó ra mình quay cho anh em xem nha. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đi tách trống mái thôi. Đó là cái lý do tại sao mà chúng ta cần phải tách trống mái. Còn khi mà chúng ta tách trống mái thì sẽ có những cái lợi ích gì? Lợi ích là mình sẽ giữ được cái bộ gen cá này nó luôn ổn định nè. Tại vì sau này mà mình có cho cá nó đẻ thì cũng là những con cá mà chọn theo ý của mình ra, mình ghép nó với nhau, nó đẻ thì nó sẽ cho ra cái đời con ổn định hơn. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cá trống nó sẽ phát triển tốt hơn. Nó không có tập trung đi cà mái mà nó chỉ lo nó ăn với nó bơi lội thôi. Nó lên form body rất là lực, và cái phần vây đuôi của cá trống sẽ rất là dày dặn. Còn về cá mái thì nó sẽ như thế nào? Nó sẽ phát triển cái body nó lên size rất là nhanh sau khi mà chúng ta tách trống mái. Rồi nếu mà bầy nào mà sớm thì tầm khoảng tháng rưỡi anh em ghép tụi nó chung lại với nhau là được rồi. Còn nếu mà form mà nó chưa tới, mình bầy nào mà nó lên bị trễ thì tầm khoảng 2 tháng đến 2 tháng rưỡi mình mới ghép sinh sản cho nó được nha. Thì quan trọng là con cá mái nó phải căng trứng. Cá trống thì tháng rưỡi nó đã hoàn thiện cái bộ phận sinh dục rồi. Còn cá mái nó phải căng trứng thì mới ghép được, chứ còn nó chưa căng thì mình cứ form thêm thôi nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành. Ở đây mình đã chuẩn bị những cái ly rồi. Mình múc miếng nước. Cái này mình sử dụng thêm đèn nữa để cho nó đủ ánh sáng và quay anh em ngắm cá nó mới rõ được. Trong bầy cá rồng xanh thì nó sẽ xuất hiện những em cá như thế này, gọi là đát nai. Mấy em cá này mình cũng loại ra ngoài hồ thủy sinh luôn. Cái cảnh mà vớt cá lên thì mình hạn chế quay bớt nha anh em, chứ không lại bị vi phạm cộng đồng này, rất là mệt. Bình thường mình làm thì mình sẽ sử dụng 2 tay. Một tay là mình kiểu mình tấn cá, mình làm cho nó bơi vào vợt, rồi tay kia mình vớt thôi, thì nó sẽ rất là nhanh. Còn cái này vừa quay vừa nói chuyện với anh em nè, chia sẻ kinh nghiệm đó, rồi vừa vớt cá nè, nên là nó sẽ hơi lâu hơn bình thường chút xíu. Có gì anh em thông cảm nha. Đó, bây giờ mình thải cái vợt xuống thì anh em thấy trong hồ này có con nào túm đâu, đúng không? Cái nó ăn no quá rồi nó quởn. Này mình để đói chút xíu là bắt đầu mình đi ngang cái là nó thấy mình là nó quắn quýu liền. Bây giờ nó lơ mình rồi. Khi mà chúng ta đi tách trống mái thì mình sẽ lựa luôn những con cá mà không đạt chất lượng ra để mình dọn dẹp bớt cái hồ của mình lại.
cho những con cá mà đạt chất lượng nó có thêm không gian sống, nó sẽ phát triển rất là tốt. Ây da, cái này rất là lanh luôn. Để ngồi quay mà mũi nó cắn quá này em ơi. Thật sự nó cắn mình ngứa quá, làm mất tập trung thiệt ấy. Gần như là mình đã vớt xong hết những em cá trống bị nhiễm đỏ rồi. Trong đây là còn những em cá ok. Vậy là cái bầy này nó đạt tỷ lệ mà lên cá xanh như thế này á, rất là tốt rồi đó anh em à. Chứ có những bầy cá mà nó ra. Đây còn sót một em. Không biết là qua video anh em nhìn có rõ hay không, chứ còn mình ở bên ngoài mình nhìn thực tế mình thấy nó có hơi ánh ánh màu đỏ. Mấy con đó lọi ra sớm luôn. Để lại thì mai mốt nó cũng ra đuôi màu đỏ à. Ở trong đây là mình đã lội xong hết rồi đó. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành đi vớt những em cá mái nha. Cá mái vầy đuôi rất là chuẩn luôn ấy. Cá này nó mới có tầm khoảng 1 tháng mấy ngày thôi mà nhìn nó bung rất là khủng. Nãy mình chưa thả vợt xuống là anh em thấy vây đuôi nó không có bung nhiều đúng không? Thì tưởng nó còn nhỏ, tưởng nó là cái size này nó chưa bung được như vậy. Khi mình cho vây đuôi, mình cho vợt xuống chứ vây đuôi nó bắt đầu bung ra rất là dữ. Hộ này vậy là nó ra cá trống nhiều anh em ơi. Anh em thấy không? Nó đẻ cũng tùy bầy lắm. Mấy con cá mà cái chim kiểu nó hơi nhọn nhọn như thế này nè, là tương lai là nó ra cá trống hết nha anh em. Mấy con này cứ đi im ở trong hồ luôn, không có cần phải vớt qua hồ khác đâu. Mình đi tìm những con cá mái mà cái chim nó bầu thôi. Nên là bầy này nó ra tỷ lệ cá trống khá là nhiều anh em ơi. Rồi cá mái được có 2 con thôi, 2 con này mình để lại đây. Mai mốt ra cá trống mình sẽ quay cho anh em xem sau. Mấy bữa nay hơi bận chút xíu nên là chưa đi giặt cái lọc. Em thấy lọc nó hơi bị dơ. Bên đây thì nó có cá mái mà cá mái lại ra đất nai chứ. Rồi bầy này nó hơi bị trớ treo rồi đây. Rồi cũng có cá trống đất nai luôn. Wow, lành quá vậy. Wow. Mấy em cá đất này mình thấy là cũng có mấy anh em thùng nó luôn á. Thùng như thế này để chơi nè. Nhưng mà mình thì mình thấy cái đất này vây nó nhỏ quá. Vây nó chút xíu và chơi gì đâu. Có được mỗi cái đuôi tròn. Nó gọi là đuôi tròn chứ không phải đuôi hắc muôn đâu anh em ơi. Ra đất này cảm giác là cái vây đuôi của cá nó sẽ yếu hơn so với cá chuẩn màu nhé. Mấy em cá trống lên rất là đẹp. Nãy có một em xanh lá nó trốn trong kia rồi, để mình vớt nó qua nha. Mấy hồ này cho trùng chỉ hơi bị lố tay nên là bây giờ nó dư quá trời trùng chỉ luôn. Xanh lá đâu rồi? Con này thì chưa phải là xanh lá lắm. Cái này là xanh dương thôi. Đây rồi, em trốn đây rồi. Phải con này không ta? Đúng rồi đó, nó đó anh em ơi. Nhìn từ xa anh em thấy nó có màu xanh lá rất là đẹp. Đó, những em cá mà màu lên như thế này giá trị nó sẽ cao hơn so với những em cá xanh dương, xanh lá nè. Đây, còn một em trống ở đây nữa. Vì tính ra bầy này chỉ được có tầm khoảng 4-5 con mái thôi. Không biết là mai mốt mái ở đâu để chia cho anh em đây.
như là mới trống luôn. Ai, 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 ai. Anh em thấy nó bơi như vậy đó mà vớt một tay vớt không có được, khó lắm. Ôi, ôi, ôi. Rồi cái hồ này mình quậy cái nó đục ngầu luôn. Trời đất ơi. Rồi đây là số cá trống nè, mình sẽ thả qua bên đây. Mình múc miếng nước vô, mình ngâm cho nó quen nha. Chút xíu nữa sẽ thả nó ra. Đây, cá mái nè. Hồ này hơi fail cá mái rồi, mái được có 4 con à. Còn đây là số cá bị nhiễm. Rồi bây giờ mình sẽ qua bên cái bầy bên kia mình lựa tiếp nha. Qua bên đây thì chắc mình đặt cái máy ra sau để mình lựa cho nó nhanh chút xíu. Rồi cái có cá thủy sinh cái mình mang ra ngoài mương mình thả luôn. Và đây là thành quả của mình. Nãy giờ mình đi lựa cá nè. Trong đây là những em cá bị nhiễm với bị có một em trống này ra màu xanh nhưng mà bị lỗi body rồi anh em à. Mình thả ra hồ thủy sinh luôn. Ở đây cũng có 1 ly cá thủy sinh nữa. Rồi bên đây cá thủy sinh nhưng mà nhìn vẫn rất là đẹp nha. Còn cái này là hồi nãy mình ngồi mình lựa chỗ hồ này nè, mình nhìn qua đây mình thấy có mấy con đát nai. Ở bên hồ nhỏ này, cái mà còn nhỏ thì mình chỉ có thể lựa được đát nai thôi. Nên mình bỏ bớt mấy con đát nai ra hồ thủy sinh luôn để chừa không gian với lại thức ăn cho tụi cá mà đạt chất lượng còn lại nó ở trong đây. Rồi bây giờ mình thả cái hồ rồng xanh này ra nha. Trong đây có con siêu phẩm luôn để thả ra rồi cái mình lấy vợt mình vớt. Quay cho anh em xem. Ở bên đây là cá mái nè. Cá siêu phẩm hồi nãy mình nói đâu ta. Nó đây anh em ơi. Vây đuôi rất là căng luôn nha. Nhìn cái kiểu vây của nó là anh em thấy khoái đúng không? Đó, vây đuôi như thế này là nhức nách rồi nè. Hôm bữa mình lựa cá giống mình gửi cho khách thì mình có để lại một cái cặp này rất là đẹp. Trời ơi nhìn mê ly luôn á anh em ơi. Vây siêu tròn nha. Đuôi là chuẩn Hắc Moon. Rồi còn em cá mái mà siêu phẩm hồi nãy mình lựa. Rồi, đây nè. Đó, vây lưng là siêu dày dặn luôn. Đuôi là chuẩn Hắc Moon nha. Giờ tách trống máy mình dồn tụi nó qua đây luôn. Tại vì nó ở mấy cái bầy ở bên hồ lớn bên kia. Nhưng mà mình lựa ra xong hết rồi. Bên đó là còn lại những con cá tầm thấp với lại không đạt chất lượng á. Thì mình mai mốt mà có cá con này mình sẽ thả tụi nó ra hồ thủy sinh. Rồi mình dời mấy con mà cá chất lượng qua chỗ này ở nè. Mình hồi nãy mình nói với anh em là sau khi mà đi lựa hồ cá rồng xanh này nè thì mình sẽ đi lựa tiếp full red ở chỗ kia, rồi tô bát
các thứ nữa, nhưng mà bây giờ là video nó quá là dài rồi. Bây giờ là hơn 6 giờ tối rồi, mình chưa cho cá ăn nữa. Bây giờ mình sẽ chuyển mấy em cá thủy sinh này ra ngoài mương cá của mình luôn, mình thả ra ngoài đất. Tại vì mỗi lần mà lựa cá thủy sinh xong nè thì mình sẽ giữ lại một ít để mà mình chia cá thủy sinh cho anh em. Số còn lại á là mình sẽ thả ra ngoài mương cá thủy sinh. Và bây giờ mời tất cả các anh em của mình ra thăm cái mương cá của mình nha. Mình đã ra tới chỗ mương cá thủy sinh rồi. Ngoài đây bây giờ khá là tối luôn. Em cá này bây giờ đang ngủ nè anh em ơi. Ở ngoài đây là nó sẽ sống theo môi trường tự nhiên. Sáng là tụi nó sẽ dậy sớm, mà tối cỡ 5:30-6 giờ trời tối là bắt đầu tụi nó cứ đơ hết trơn nè. Còn cá trong trại mình bây giờ mình vẫn còn bật đèn cho tụi nó. Tại vì mình làm việc chưa có xong nên là bắt buộc mình phải bật đèn anh em à. Chứ nếu mà tốt nhất thì mình cho nó sống theo kiểu cái múi giờ ở ngoài tự nhiên á, ngoài môi trường tự nhiên thì cá nó sẽ ok hơn. Bây giờ mình thả số cá này ra nha. Chắc là có rất là nhiều anh em nhớ mương cá bị màu thủy sinh của mình rồi. Để video sau thì mình sẽ quay lại mương cá thủy sinh này cho anh em xem nha. Còn bây giờ cũng khá là trễ, mình sẽ vô trong trại để mà lựa những cái bầy cá tách trong máy, và lựa cá dạt những cái bầy cá còn lại, rồi sau đó đi cho cá ăn nữa. Rồi ok, cảm ơn tất cả các anh em đã xem hết video của mình. Nếu anh em thấy video này hay thì hãy nhấn cái nút like ủng hộ mình và nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video sau nha. Bye bye tất cả các anh em. Hello, xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Đạt Yobi của mình. Đáng lẽ thì ngày hôm nay mình không có quay video được đâu anh em à. Hiện tại thì mình đang bị sốt. Nhưng mà kênh YouTube của mình đã mấy ngày rồi mình chưa đăng tải cái gì lên hết. YouTube thì nếu mình không đăng tải video thường xuyên làm cho kênh của mình bị mất tương tác. Có nghĩa là mình đăng video lên, anh em sẽ không nhận được chuông thông báo và nó không hiển thị trên màn hình đề xuất. Anh em vô trong kênh của mình, anh em mới thấy cái video đó thôi, là nó bị bóp tương tác, bóp view. Nên là mình mới cố gắng mình quay cho xong cái video này để mình đăng lên. Làm cái nghề cá này nó cũng rất là vất vả. Không biết là anh em có đã biết cái lịch làm của mình chưa? Mình làm mỗi ngày từ 7 giờ sáng cho đến 11 giờ tối, ngày nào cũng như vậy hết. Chỉ có duy nhất một ngày cuối tuần là mình nghỉ để mà mình đi chơi với bạn của mình thôi. Làm như vậy cũng đã trong vòng mấy năm nay rồi. Khá là áp lực với lại stress. Vì lúc nào cũng phải là suy nghĩ là hôm nay mình quay cái gì, mình quay ra làm sao, chia sẻ về cái gì. Anh em thì luôn thích mình đăng tải lên những cái video dài để anh em ngắm cá cho nó đã nè, rồi đăng video thường xuyên nữa. Nhưng khoảng thời gian gần đây mình đăng toàn là video dài hết, trên 20 phút hết. Vậy mà anh em xem anh em nói là ủa đang xem hay cái tự nhiên nó hết video vậy anh Đạt. Nó rất là nhiều bình luận. Và cũng có khá là nhiều anh em yêu cầu mình hãy quay cập nhật cái mương cá này thường xuyên hơn. Tại vì mỗi lần quay thì nó sẽ khác, chứ nó không có giống như những lần trước. Vì cá thì nó sẽ lên những con có màu nè, lạ hơn, đẹp hơn nữa. Nên là anh em muốn xem cái mương cá của mình cho ngắm cá thư giãn thì video của mình ngày hôm nay mục đích đó là quay mương cá để cho anh em ngắm thư giãn, chứ mình chưa có quay trong trại. Ở trong trại thì mình sẽ tìm kiếm một cái chủ đề gì đó để mà mình chia sẻ với anh em tiếp về kinh nghiệm nuôi cá bảy màu. Còn ra ngoài đây là tất cả chúng ta đều được thư giãn nha. Mình đang
vớt mấy cái lá rụng nè, vừa gió với lại chim á, nó bay lên cái nó làm rớt lá xuống quá trời luôn anh em ơi. Dưới đây á, có rất là nhiều cá luôn. Ôi, lá ổi là quá trời quá đất luôn anh em ơi. Cái này mình chỉ vớt sơ những cái phần lá ở trên mặt thôi, còn ở dưới đây á thì mình sẽ nhờ mẹ mình vệ sinh nó sạch sẽ hơn. Hiện tại thì mẹ mình cũng mới vừa bị hết sốt xong. Ở ngoài mình á, nó đang có một cái đợt cảm cúm rất là khủng. Như thời tiết anh em đang thấy đây là bây giờ nó nắng nè, nhưng mà nó lạnh lắm. Mà cứ ngày nắng ngày mưa với lại kết hợp cái nhiệt độ lạnh như vậy á, thì chúng ta sẽ rất là dễ bị viêm họng. Và viêm họng với là nó nhanh sốt lắm. Để mình quay cho anh em xem tổng quan cái mương cá của mình, rồi mình sẽ quay những cái góc nó cụ thể hơn ha. Hiện tại cái giọng của mình nó hơi bị bể một chút xíu, do nguyên một buổi tối ngày hôm qua là mình ho suốt đêm mà không có ngủ được luôn, tới 7 giờ sáng mới ngủ được. 7 giờ sáng ngủ đến 10 giờ, cái rồi dậy làm cho cá nó ăn xíu, cái rồi 12 giờ mình ngủ đến 3 giờ mình mới dậy, mình phải ngủ bù lại tối hôm qua, không ngủ được phút nào luôn anh em. Nên là giọng của mình trên video này nó hơi khó nghe chút xíu, vì anh chị em thông cảm nha. Rong Tiểu Bảo Tháp nó phát triển rất là tốt luôn. Anh chị em nào cần rong Tiểu Bảo Tháp về để set up những cái hồ to nè, cũng như là cái mương cá giống như mình á, thì liên hệ mình nha. Nó rất là mềm thôi, mình giống như chia lại cho mọi người chơi, chứ mình đó thì chủ yếu là làm cá giống để chia lại cho những trại làm. Cái cá bây giờ mình đi đâu cái nó đi theo đó anh em ơi. Ngoài sau có một con rùa mà từ hồi mẫu giáo mình nuôi cá, mình thả nó vô trong hồ, bây giờ ngoài đó vẫn còn. Mà nói để ra lấy bỏ vô đây luôn cho nó đẹp, mà sáng giờ quên mất tiêu. Cái bụi lá dứa này á, hôm bữa thì nó sinh sôi phát triển rất là to và lớn luôn. Cái mẹ mình lấy mấy cây to đem ra ngoài đất trồng rồi. Bây giờ trồng ở trong đây á, là những cái cây vừa vừa thôi, thì phải chờ cho nó lên lại. Anh em thấy sử dụng cái nền cát để làm cái nền mương á, nó vừa tự nhiên và nó vừa nổi bật, nó tôn cái hồ của mình lên rất là nhiều. Đây là cây súng à. Có rất là nhiều anh em thắc mắc về cái vấn đề tại sao cái cây phát tài này anh em hay thấy ở ngoài những cái vườn bán cây cảnh á, cái cây này tại sao lại hạ thủy xuống nước được mà nó sống. Thì cái cây này cái bản chất của nó là vậy nha anh em, chứ không phải là mình mới cắm vô. Nó đã sinh sôi ra rất là nhiều bụi luôn. Hồi trước mình trồng leo quen có một xíu, bây giờ nó ra tùm hơn. Còn cái này là tự mẹ mình trang trí vô đây nè. Đây là một cái ngôi nhà kiểu hồi xưa. Còn cá thì anh em thấy hôm nay không, là bao la bát ngát luôn. Cá con là không làm gì cho hết. Mấy con này mai mốt nó lớn lên đó, rồi mình đi tìm cá ba cá mẹ của nó, khá là nhức đầu luôn. Tới lúc đó thì mình sẽ quay lên cho tất cả các anh em cùng xem. Còn bây giờ thì mình sẽ đi lấy cám cho tụi nó ăn và quay để anh em ngắm cá thư giãn. Còn anh em nào mà set up mương hay là làm hồ lớn mà không có cây thị trúc này thì inbox mình tặng cho nha. Hoặc nếu mà lúc đó mình hết cây thị trúc thì mình sẽ tặng những cái tán lá và hướng dẫn anh em cho nó phát triển ra thành cái cây khá là dễ luôn. Lúc trước thì mình cũng thấy khá là thú vị với lại cái việc mà mình những cái cây thị trúc này từ cái tán lá mà nó phát triển lên cây rất là đẹp. Con cá kia nó mới đẻ xong rồi, anh em thấy cái bụng nó hơi ốm chút xíu, nó bơi hơi chậm lắc lác chút xíu nha. Con này nữa nè, con này đuôi vàng hôm trước nè anh em nhớ không, size rất là lớn luôn, không biết là của dòng gì nữa. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho tụi cá này ăn thôi. Cái mương này lúc mà đã thích nhất là cho mấy con cá này ăn. Lúc đó nó xúm vô, nó dồn lại rất là nhiều màu sắc. Cái video này mình quay hơi khịt chút xíu anh em thông cảm luôn nha, vì vừa quay nó sổ mũi ra phải hít đèn lại chứ không nó thòng lồng xuống luôn.
Nghề cá thì tuy nó khá là mệt, nhưng mà mình đã đi đến được ngày hôm nay rồi, mình đã làm ra được bao nhiêu cơ sở vật chất, nên mình sẽ đi với nó đến cuối cùng luôn. Cũng nhờ mấy cá bảy màu này nè mà mình được nhiều anh em biết đến hơn, cũng như là nó giúp mình nuôi sống bản thân mình trong những năm vừa qua. Nó nuôi sống mình trong những năm vừa qua là những con cá giống chứ không phải những con cá thủy sinh như này nha anh em. Cá thủy sinh như này thì xe rất là mềm để cho tất cả các anh em về setup hồ thôi. Mấy cá thủy sinh này là 7k trên một con, khi anh em mua 10 con là tặng 3 con. Tính ra cá nó không bao nhiêu hết trơn anh em. Tại vì cá thủy sinh nó cũng khá là nhiều nên là mình áp dụng theo cái chương trình mà mình khuyến mãi để cho nó giảm bớt số lượng. Chứ thả một cái hồ là một cái mương mà đông quá cá nó sẽ đạt, nó ăn không đủ á. Với lại thả chặt thì mật độ mà dày thì tự con cá nó cũng sẽ ốm mình lại mặc dù anh em cho ăn đủ nha. Thì cái đó là có thể áp dụng cho những con cá giống này hay là những con cá thủy sinh, nó đều như vậy hết. Phải nuôi mật độ vừa phải, cũng như là cho nó ăn uống điều độ, chăm sóc vệ sinh hồ. Về cái mương cá bảy màu này rất là nhiều anh em hỏi mình luôn, hỏi tại sao nuôi mà nước nó trong như thế này. Là ở phía trên đó là có một cây ổi rất là lớn, phía bên kia là mình giăng lưới lan, mình không để cho nắng trực tiếp chiếu vào trong hồ, thì cái hồ của mình nó sẽ hạn chế lên rêu tóc, cũng như là nước bị lên tảo xanh, không có ngắm cá được. Cái thứ hai là anh em hỏi cái mương này nuôi ngoài trời như thế này á, rồi khi trời mưa thì sẽ ra sao. Ở đây thì mình có một cái ống xả tràn nè, bên trong đây mình có bịt lưới này gọi là lưới ruồi á. Anh em thấy mấy người hay bán bún bán mì á, người ta sử dụng cái lưới này để che đồ ăn đó, mình cho nó chảy ra đây thôi, cái này nó sẽ tự động xả tràn. Anh em nhìn vậy thôi chứ tới hồi mưa là nước nó vô trong cái mương này dữ lắm á, chứ không phải là ít đâu. Hồi trước mình chưa làm ống xả tràn là bao nhiêu cá bảy màu, cá beta, cá muống, tép xanh, tép đỏ là nó trôi hết ra ngoài đất luôn. Nó giống như một hồ thủy sinh tự nhiên ở ngoài đất vậy. Tụi nó sống ở ngoài đây cũng mấy tuần trong mấy cái tháng mùa mưa bão đó, tại vì nước nó lúc nào cũng ngập hết. Mình đâu có thể nào mà bắt tụi nó hết nó vô trong lại hồ lại hết được đâu. Anh em thấy là mê ly chưa? Này để mình lấy cái vợt ra, mình quay cho anh em xem những cái cá thể mà độc lạ ở dưới cái mương này nha. Rồi chúng ta sẽ đi quay những cái mương khác, rồi hồ sống nữa. Mẹ mình rất là tiết kiệm. Cái vợt này nói chung là nó ráp khá là nhiều, mẹ mình mà lấy chỉ may lại nè, thì vẫn sử dụng, vẫn xài bình thường thôi. Đây là cá thể thứ nhất nè anh em. Con này á, cái hoa văn đuôi của nó rất là giống với con leopard, cái giống mình đang nuôi trong trại. Để mình sẽ để cái hình của nó vô đây cho anh em xem. Nhưng mà cái bản đuôi con này á là đuôi kiểu như là hơi tam giác nha. Còn con leopard của mình trong đó là nó đang lên hắc moon. Bây giờ cá nó tơ thì nó chưa lên chuẩn hắc moon được. Đây là một em nè. Rồi con cá này là nó, anh em biết nó lai từ cái gì ra không? Con này á là nó được lai từ cái dòng HP Blue với lại dòng rồng xanh. Cái vây đuôi này là của con HP Blue nè, cái thân hình nửa đen, một nửa đen là của con HP Blue, nhưng mà trên thân của nó là có hoa văn snatching. Đấy, hai con nè. Rồi con Dumbo này rất là lạ luôn, có thể là nó lai với một con gì đó mà nó ra cái tê bơi màu trắng trắng. Mình đâu có nuôi HP Yellow đâu, mà nó ra con này như là dòng máy của HP Yellow luôn. Thì bây giờ nó chạy nước mũi nhiều quá đeo ơi. Rồi con này anh em biết là nó cái con của dòng gì không? Thôi mình không biết luôn, nó màu tím. Trên thân của nó thì không có hoa văn đâu, nhìn độc lạ quá. Để mình tìm xem. Rồi con này nữa, mới nhìn qua thì tưởng đâu là rồng đỏ, nhưng mà nhìn gần vô thì nó không có cái tia gì hết á.
Nên em thấy lạ dữ chưa? Ngồi đây chập sẽ lôi ra rất là nhiều dòng cá lạ luôn. Còn cái này là con full gold lai với con gì đây nè. Để mình tìm thêm những cái cá thể lạ lạ nha. Biết tụi nó có bơi bên kia không? Anh em thấy không? Mình ngồi đây mình quay tụi nó súng qua đây hết trơn. Bên kia chẳng có con nào, nó chỉ toàn bộ là bên đó có là cá con thôi, cá lớn qua đây hết rồi. Đây rất là thông minh nha. Bây giờ mình sẽ cho nó ăn chút xíu nữa, cái quay qua những cái mương khác nha. Video này thì chắc mình sẽ quay ngắn hơn bình thường, tại vì khá là mệt. Bây giờ vô quay video dài, vô edit video thì rất là lâu, đến tối chưa xong cái video này đâu. Là tranh thủ sớm rồi nghỉ ngơi. Bây giờ mình sẽ qua những cái mương cá beta với cá muống nha. Ở bên đây là mương cá beta với cá muống của mình, nhưng mà rong nó phát triển tốt dữ quá, anh em rất là khó thấy cá. Tại như chỗ này nó trống ra thì anh em mới thấy được cá beta, rất là nhiều màu sắc. Thân hình nói chung cái beta này á, nó không ở chung với nhau được thôi, chứ nếu mà nó ở chung với nhau khi mà trưởng thành rồi á, ở chung được ấy, mình làm một cái mình mua tất cả những con cá đẹp về mình thả vô chung mình nuôi rất là đã luôn nha. Nhưng mà những con cá đẹp thường thì anh em sẽ mua về để làm giống thôi, chứ không ai mua về để mà thả chung như thế này hết. Mình cho ăn ở đây chút xíu. Hai cá ranh chu thì nó đã trực sẵn ở chỗ này rồi anh em à. Giờ cho ăn rong nhiều quá tụi nó không có thấy được. Ở đây có một con cá beta đang nấp ở dưới cái lá này. Đây ảnh thấy cám cái bơi ra ăn rồi nè. Đó. Dễ thương chưa? Hai cá ranh chu qua lại bên kia. Con này ở đây thì nó đang ăn cám luôn. Bên đây tụi nó đang ngóc đầu lên chờ mình. Mình làm cho nó ăn nha. Chuẩn bị cá beta này nó sẽ nổi cái đầu lên. Ôi hai con luôn, rất là dễ thương. Cá beta thì nó sẽ không có linh hoạt bằng những con cá bể màu hay cá muống được. Phía ngoài đây là cá nó cũng không còn mấy, vì nó đang tập trung ở bên trong rồi. Đây cá muống nó bơi vô nhiều hơn rồi nè. Hay mương cá beta này để video sau mẹ mình vệ sinh rong đi, cắt tỉa cho nó gọn lại bớt rồi mình quay cho anh em xem nó rõ hơn nha. Hôm nay bị sốt nên là mình cũng không có sửa soạn mấy cái mương này nhiều được, nên mình chỉ đi quay để mà cập nhật với anh em thôi. Còn ở bên đây là mương tép xanh, và mấy cái bạc này thì tương lai mình cũng sẽ gỡ ra hết, rồi mình thay bằng cái bạc đen này nè, xài cho nó bền hơn. Đó, tép đen, tép xanh ở dưới này rất là nhiều. Bọn này nó ăn lá dâu nên là nước nó sẽ hơi có cái màu xanh xanh kiểu của lá dâu nha. Mình cho nó ăn lá dâu dưới đây. Bên đây là tép đỏ, nó đang nằm ăn những cái bã của lá dâu nè. Quá trời tép luôn nha. Anh em cần tép thì cũng liên hệ cho mình luôn, mình chia rẻ lại cho để về anh em chơi thủy sinh. Nhưng mình nuôi có 2 mương này mà nó ra quá trời nhiều luôn. Này đỏ rực luôn, rất là đẹp. Uầy. Và bây giờ chúng ta sẽ vô trong hồ súng trước trại nha. Cái hồ súng nó ở đằng kia, chỗ bức tường màu xanh đó. Bây giờ mình vô trong đó. Đây là cái hồ súng thủy sinh siêu to của mình nè. Ở đây á
không chỉ có cá bảy màu mà dưới cái hồ này có rất là nhiều tép, tép xanh với lại tép đỏ mình thả ra đây để làm thủy sinh luôn. Thì nó phát triển rất là dã man anh em ơi, con nào con nấy rất là to. Tại vì cái hồ này á, không gian sống của tụi nó rất là thoải mái, so với cái mương người kia nó hơi thấp quá. Cái này nó cao mà nó to nè, rất là nhiều nước trong đây. Mình cũng thả mấy con cá mắt đỏ ra đây mà thời gian cái thấy còn mắt đen không. Mắt đỏ thì nó đẹp thiệt, nhưng mà ra đây kiểu tụi nó bị lai thời gian cái là nó cũng trở thành đen thui hết trơn à. Cái nền của hồ này nó là cái bạc xanh đó, nên nhìn nó sẽ hơi tối hơn so với cái này của mương cá thủy sinh nha. Fungal huyết bông mình thả ra đây luôn nè. Mình cầm trong tay cả ngàn quân nguyên, anh em thấy đã không? Có mấy con cá lớn ở đây chưa có phát hiện ở đây có đồ ăn, nó vẫn bơi xung quanh cái hồ này. Bởi thì con này Dumbo mà nó lên phun cái thân màu đỏ luôn, cái bơi rất là to. Cũng có em cá mái đuôi màu vàng có hoa văn răng cưa. Trại của mình nuôi khá là nhiều những dòng cá nhiễm, ví dụ như là tô bát nè, rồng xanh, rồng tím. Fungal thì cũng có con nó sẽ bị nhiễm ra màu đỏ khi mà nó lớn tháng chút xíu. Rồi những con cá mà lớn tháng mình không bán cá giống cho anh em nữa, mình sẽ thả hết ra ngoài hồ súng với lại mương cá thủy sinh này. Nên là anh em thấy ngoài đây rất là nhiều dọc. Có mấy anh em nói mình đi mua cá về thả vô hồ rồi quay cho anh em xem, nhưng mà toàn bộ cá trong đây toàn bộ tụi nó là cá trại mà nuôi ra hết á. Rồi có mấy con mình thả ra đây, cái giờ nó ra cái dòng khá là lạ, giống như cái con cá trống ở ngoài mương mà giống con leo bát khi nãy đó. Và video đến đây nó cũng khá dài rồi, mình cũng hơi mệt chút xíu nên là mình xin phép kết thúc ở đây nha. Video sau mình sẽ quay cho anh em xem nhiều hơn, nhưng mà video sau mình sẽ quay chia sẻ kinh nghiệm nuôi cá bảy màu. Nếu anh em có thắc mắc về vấn đề gì trong việc nuôi cá bảy màu, hãy để lại bình luận ở trên kênh của mình. Và nếu anh em thấy video này hay, hãy nhấn nút like và nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video sau nha. Rồi, bye bye tất cả các anh em. Hello, xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Đạt Cái Bi của mình. Mình đã quay trở lại rồi đây anh em ơi. Sau cái đợt cảm cúm với lại sốt ấy, thì mình bị sút hết 3 kg. Hiện tại thì đã hết sốt hoàn toàn rồi, nhưng mà vẫn còn ho sơ sơ. Cho nên là trên video này nếu mà anh em có nghe thấy tiếng ho thì thông cảm cho mình nha. Tại vì nói chuyện á, nó sẽ rất là dễ bị ho luôn. Và ở trên video này mình sẽ chia sẻ với tất cả các anh em về một cái vấn đề mà bất kỳ những anh em nào mới chơi á cũng sẽ rất là phân vân, lan man, không biết chọn thức ăn gì cho con cá bảy màu. Như mình đây, bản thân mình hồi trước là mình đi mua 2 cặp cá full red về,
mà mình không hỏi người bán á, là họ cho ăn cái gì. Mình tự ý đi ra ngoài tiệm á, mình mua cái gói cám màu vàng mà chữ Trung Quốc đó nè, về cho cá nó ăn. Thì ăn cái cám đó, cá đó rất là lâu lớn luôn. Rồi sau này mình mới tìm hiểu ra là con cá bảy màu này nó có cái cám xịn hơn, mình cho nó ăn cám Thái. Ở trên cám Thái thì nó cũng có cái cám Pandora nữa đó. Sau khi mà mình cho cá nó ăn cám Thái thì thời gian á, cái bắt đầu là nó có bầu, nó sinh sản, nó đẻ ra cá con. Cái lúc đó là mình lại tìm hiểu ra thêm là con cá bảy màu này á, là có thể là mua cái trứng Artemia về ấp nở ra cho nó ăn. Nhưng mà lúc đó mình cũng đi làm khá là bận á, có coi video hướng dẫn nhưng mà coi lướt, thế nên là mình ấp Artemia mà mình lại không bỏ muối. Mình nghĩ cái con này là chỉ cần bỏ vào nước sủi oxy là nó nở thôi, nhưng mà kêu bỏ muối mà nó mặn nó chết làm sao. Nhưng mà cái con Artemia là phải ấp có muối thì nó mới bào mòn cái vỏ, nó mới nở, nó bơi ra ngoài được nha. Cái mình ấp hơn ngày luôn nó không nở. Sau đó mình nghe mùi nó thúi thúi, mình mới hỏi người bán, ổng nói là thì em phải bỏ thêm muối chứ không có muối thì làm sao mà cái con này nó nở được. Và trên video này thì mình sẽ hướng dẫn tất cả các anh em mình cần chuẩn bị những cái thức ăn gì để cho con cá bảy màu của mình nó ăn nó đủ chất mà nó phát triển, tránh cái việc mà mình mua quá là nhiều loại thức ăn nó khiến cho nó là thừa thải. Con cá bảy màu của mình nó không ăn hết được chừng đó loại thức ăn. Rồi mình ở trại mình đó là phía sau này anh em thấy không, ở đây là mình cho nó ăn 3 loại thức ăn chính thôi. Bao nhiêu năm nay rồi cá của mình lên á thì nó vẫn lực nè, vẫn đẹp, vẫn rất là ok. Thì bây giờ mình sẽ quay camera lại và quay cho tất cả các anh em về 3 cái loại thức ăn mình để phía sau nha. Đây là 3 loại thức ăn mà trại mình thường xuyên sử dụng để cho cá bảy màu ăn. Cái hũ nhựa này á, trong đây có cám Thái 3/5. Thì anh em nuôi cá nên có sẵn một hũ cám như thế này để ở nhà, để lỡ bữa đó mình ra ngoài tiệm mình mua trùng chỉ nè, mình mua bo hay là mình mua Artemia ấp nở mà nó không có, và sẽ cho cá nó ăn cám ở cái ngày đó nha. Thì cám Thái này mình bảo quản rất là dễ, để lâu cũng không vấn đề gì hết. Còn trong cái ly màu cam này á, đó chính là Artemia ấp nở. Cái này mình ấp từ trong cái trứng nó nở ra các con như thế này, rồi mình lấy đi cho cá bảy màu ăn. Thì đây là một trong những cái loại thức ăn mà không thể thiếu khi chúng ta nuôi cá bảy màu con nha. Cá bảy màu con mới nở ra nó chưa có ăn cám Thái được, cũng như là chưa ăn trùng chỉ được. Mình cho nó ăn Artemia này nó lớn lên rất là nhanh, và khi mà nó đạt được cái size tầm khoảng 2 đến 3 tuần, mình cho nó ăn thêm trùng với lại cho ăn thêm cám Thái là lớn dục luôn, lớn như thánh giống vậy. Còn ở bên đây á là mình có trùng chỉ. Trùng chỉ là một trong những cái loại thức ăn mà giúp con cá bảy màu hay là cá beta, những con cá mà khác đó, lên size rất là nhanh. Vì trùng chỉ nó có rất là nhiều đạm, mà trùng chỉ thì nó khá là dơ nha. Anh em cho cá ăn trùng chỉ là phải trữ nó qua 1 ngày nè, vệ sinh thay nước thường xuyên cái hồ trùng để cho nó sạch sẽ, rồi mới lấy cái trùng này cho con cá nó ăn được nha. Chứ trùng mới lấy về mà cho cá ăn là cá rất là dễ bị ảnh hưởng đường ruột á, rồi nó bị xù vảy là coi như là toan luôn ấy. Mà 3 cái loại thức ăn này ở đây á, thì mình sẽ cho cá nó ăn xen kẽ với nhau. Mình 1 ngày thì mình sẽ cho cá ăn 3 bữa. Buổi sáng thì mình cho nó ăn trùng chỉ, buổi trưa mình cho ăn Artemia, và buổi chiều là mình cho ăn cám. Thì bây giờ đang là buổi trưa, mình sẽ cho cá ở cái khu vực này ăn Artemia nha. Cái khu thùng xốp này là mình mới set up lại, thả một ít cá giống ra đây nữa. Thì cá giống ở ngoài phòng nó không có đủ cho ra cái số lượng cá con để mà cung cấp cho anh em, nên mình thả ra ngoài đây thêm ít cặp. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi cho cá ăn Artemia, rồi quay cho tất cả các anh em xem nha. Ở bên đây mình cũng mới set up lại những cái hồ màu trắng nè, nhưng mà mình chưa có thả lọc. Khu bên đây là mình chưa có chuẩn bị đủ cá giống, nên là thả đỡ mấy bầy cá Fingon ribbon qua đây nha. Ở chỗ này thì tụi nó sẽ lớn hơn. Cái thùng này mình mới set up vô khi nãy nè, chưa có cho nước vô luôn. Còn bây giờ thì mình sẽ cho ăn từ cái dãy này, mình cho ăn qua nha.
Mấy con cá này mình cũng mới thả nó xuống dưới thùng xốp á, nên là nó thấy mình đi ngang, còn khá là nhát, chưa có bơi lên để mà đòi ăn. Bây giờ mình sẽ cho nó ăn một chút xíu nữa nó tự bơi lại nha. Con này thì chưa có. Ở đây mình nhớ mình có thả mấy con cá rồng xanh mà nó trốn đó. Đây nè, rồng xanh nó trốn ở dưới này nè anh em. Có anh em nào thắc mắc về cái lọc của mình không? Nó khá là lạ. Lọc này là cái cục mút đen á, là nó của XI280, nhưng mà cái cây màu trắng này là nó của cái lọc Elite. Nó như thế này nó chảy nước mới mạnh và êm được. Anh em thấy không? Ở đây là mình có cái giống của dòng Lutobas Ribbon nè. Cái bộ này là của cầu theo đây, nhưng mà nó chưa có lên được như cái mong muốn của mình đấy, nên là mình chưa có show cho anh em xem. Thì cái bầy này nó còn khá là nhỏ. Cái này tầm khoảng 1 tháng mấy ngày á anh em. Cái con lớn đó thì nó của bầy trước á. Anh em thấy cái tay bơi nó khủng không? Đây nè, cái bộ cậu theo là cái tay bơi của nó kinh khủng lắm luôn á anh em. Nhưng mà cái phim con này nó chưa có được đẹp lắm, nên là chưa có quay cho anh em xem được. Nó đẻ ra cũng hơi bị thiếu cá trống chút xíu, nên là hồi nào mà thiếu trống quá mình sẽ sử dụng luôn những con cá trống nhiễm đỏ để cho nó kè những con cá mái sinh sản nha. Nó khá là nhát anh em ơi. Cái bộ cầu theo là con nào tay bơi của nó cũng rất là khủng luôn. Cái bản tay bơi của nó là nó to và dày. Tại vì bây giờ cá nó tơ á, nó chưa có bung cái tay bơi ra dài ra phía sau được. Nó chỉ to thôi anh em thấy không? Rất là đã luôn. Cái bộ này thì mình đam mê mình nhập về, chứ lúc đó nhập về giá cũng cao lắm. Ở bên đây là có mấy cặp rồng đỏ nè. Mình thả chỉ có 2-3 cặp thôi, mà mới qua đây nên là tụi nó còn khá là nhát. Để chút xíu nữa qua bên kia á, có mấy con cá mình thả đông hơn, cái nó dạng hơn, dễ quay cho anh em xem nha. Mới chuyển cá qua mình cũng chưa có dám đổ nước cao. Hôm bữa mình để mực nước như bình thường ấy. Mấy con mái Lutobas Ribbon này nè, nó nhảy ra ngoài lăn lóc ở ngoài hết trơn luôn. May là mình ra ngoài đây mình phát hiện kịp, chứ không là để chút xíu nữa là nó thành cá khô luôn á anh em. Cái con to to này nè, hôm bữa là nó nhảy ra ngoài đầu tiên luôn á. Đó, nên rồi mình cũng sẽ đi lựa mấy con cá có bầu mình tách đẻ nha. Mấy bữa nay bận chưa có đi tách đẻ, sợ tụi nó đẻ ra trong hồ rồi nó ăn lại luôn ấy. Đây là hồ cá giống rồng xanh nè. Hồ này mình thả ở đây cũng hơi lâu rồi nên là tụi nó dạng. Cái con mà mình chỉ theo cái ống Artemis này nè, con đó là có bầu chắc chắn rồi đó. Thì tối nay mình sẽ vớt lên mình soi chỗ hậu môn của nó. Nếu mà thấy hậu môn của nó chuyển màu đen thì mình tách đẻ liền nha. Và qua chỗ này cá nó lớn hơn, với lại nó dạng nên là anh em nhìn sẽ rõ. Chứ còn mấy cái hồ kia nó có cặp, 2 cặp, nó là 3 cặp. Tụi nó trốn hết trơn ở trong mấy cái lọc á, anh em hơi khó nhìn. Và để bây giờ mình qua bên thêm một cái góc thùng xốp bên này nữa nha. Mấy cái góc này là lúc trước mình quay rất là thường xuyên luôn.
Mà tại vừa rồi chỗ này là mình nuôi những cái bầy cá như full gold với lại Dumbo ấy, nên mình không có thả nhiều cá giống ở chỗ này nên mình không quay cho anh em xem được. Bây giờ quay lại, đây là full red BDS đỏ huyết nè. Cái coi red này mình thả ở trên thùng kem này thì tầm khoảng 1 cặp đến 1 trio, mình thấy như vậy nó ổn. Mới qua nên là khá là nhát. Cái bộ này là màu của nó là siêu siêu đỏ luôn nha anh em. Cái này là màu thực tế của nó luôn á. Ở đây là còn lại một bầy full gold nè. Dòng coi này bây giờ nó rớt giá thê thảm luôn, mà mình làm thêm để cho nó có dòng ở trại. Lúc trước mà mình coi red này nó mới về á, nó cũng hơi khó lên tay á. Mình đâu có đủ tiền để mua mấy con cá mà full tay full lưng như thế này đâu anh em. Lúc đó là nó chỉ có cái đầu đỏ đuôi đỏ thôi. Cái tay bơi của nó là nó lên 1 tay hoặc là 1/2 của 1 tay, là gọi là coi dương quá đó. Mình mua lúc đó là 200 mấy 300 trên 1 cặp. Mà bây giờ thì cá Super Red giá nó rất là mềm. Vậy để cái ly Artemia như thế này dễ đổ lắm. Giới thiệu với anh em, ở dưới này là dòng cá rồng tím Snapkin BDS Moon. Bên đây cũng có rồng tím nha. Hai hồ này nãy mình quên giới thiệu với anh em. Còn ở đây là có dòng HD Retro. Trên đây là có một cặp coi trio coi rít bông nè. Ở đây là mình có 2 trio Leopard. Leopard này cá nó rất là khủng luôn. Cái tụi này là nó siêu nhảy ra ngoài anh em. Hồi trước mình có con mái sắp đẻ, mình nói để đi sắp đẻ, chưa kịp sắp đẻ là nó nhảy ra ngoài, nó hẻo mất tiêu, nên là chưa có cái con được. Cái đợt này thì đang nuôi lại 2 trio tơ. Con này nè là ngày hôm qua nó lăn 3 vi bộ, nó qua tới cái hồ bên đây luôn, mình không nghĩ luôn á. Lúc đó mới chuyển qua nước mình để như thế này, nó nhảy một lần là qua cái hồ này, nó nhảy lần nữa nó qua luôn cái hồ bên kia luôn. Mình nói ủa cái hồ kia là mình thả dòng rồng đỏ sọc si mà sao có cái con Leopard cách một hồ của cái con Dumbo coi nữa, vì mà nó nhảy qua đó nè. Mà may cho con đó là nó nhảy từ cái hồ này qua hồ này, chứ nó nhảy từ đây ra ngoài đây là coi như là xong rồi, hết cứu á. Để mình cho nó vô vợt quay anh em xem nha. Đây chân dung của nó nè, nó đúng kiểu là báo luôn á anh em. Này là Leopard là báo đốm nha. Đó, mấy con này là nó còn biết leo cây nữa anh em à, chứ không phải là biết nhảy đâu, rất là kinh khủng. Dòng Leopard nha. Cá mái thì nó chưa có lên màu nhiều. Con bên này mình thấy cũng đẹp, rất là đẹp nè. Mình đang thích một cái bộ cá kia nữa, nhưng mà chưa có nhập về được anh em ơi. Bộ cá kia nó cũng rất là khủng nha, anh em thấy không? Vây đuôi của nó rất là đã luôn. Cái bộ Leopard này vây lưng sẽ rất là đẹp nha. Trên thị trường thì có rất là nhiều Leopard rồi, nhưng mà cái bộ này là cái vây lưng là mình thấy nó ok nhất. Mấy bộ kia vây nó khá là nhỏ. Ở đây là có Dumbo coi nè. Còn cái này là dòng cá, trời ơi con Dumbo coi nên sao nó nhảy vào đấy. Mình để nước hơi cao nên là con Dumbo coi nó nhảy kéo qua đây anh em ơi. Báo thiệt sự á, báo lắm nha. Sáng đi cho ăn thì thấy bình thường rồi, không thấy con Dumbo coi bên đây mà giờ thấy nè. Cái này là rồng đỏ sọc si. Mình sẽ cho nó ăn nha. Ba cái con cá mà lớn nhất ấy là của khách tặng cho mình.
Em thấy không có mái rất là to. Còn mấy con kia là cái con đời sau á, mình thả ghép vô á. Chuẩn bị cũng tiễn thêm mấy cặp nữa. Có con này super sọt rồi này, siêu dễ thương luôn. Dòng cá này nó giá trị cũng khá là cao. Thấp nhất thì từ 900k trên một cặp nha. Anh em cần cái dòng đó thì cứ liên hệ cho mình. Ở bên đây á thì mình mới thả thêm full red nè. Cái bộ full red này, nếu mà anh em đã chơi cái bộ full red này của mình rồi, đảm bảo là anh em sẽ không thấy thích cái bộ màu, cái bản màu nào nữa hết. Cái bản màu này rất là khủng. Một trái trống là nó đỏ giống như là một cái giọt máu gì đó. Đó, cái hồ ở trên đây nó đẻ rồi anh em ơi. Nó đẻ ra mấy cái con nó bơi bên ngoài nè. Chút xíu nữa mình sẽ tách mấy cái con con này cho lên khay xanh nha. Bên đây nó cũng có cá con nữa. Này nó đẻ lứa đầu đây. Cái là cái thời hoàng kim của tụi nó bây giờ qua rồi. Cái lúc trước thì rất là kinh khủng. Đi đâu cũng gặp anh em show mấy con coi rét vậy hết. Này, cái này là rồng tím tơ. Rồng này mình cũng mới tuyển ở trên cái dàn hồ kính xuống đây. Còn khu vực ở bên đây là của full gold nè. Ngoài đây mình chuẩn bị dọn dẹp thêm mấy cái hồ full gold này, cái mình tuyển thêm một số cặp cá giống xuống đây nữa. Em mai mốt mà tụi nó đẻ mình làm nguyên một dạng cá đẻ trên đây lại quay cho anh em xem. Mà lúc trước là hay đi thu hoạch cá con, quay để cho anh em xem ở cái khu vực này lắm nè. Và video đến đây nó cũng dài nên là mình xin phép kết thúc video ở đây. Rồi hẹn gặp anh em ở những video sau nha. Nếu anh em thấy video này hay, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video sau. Bye bye tất cả các anh em. Hello, xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Đạt Cái Bi của mình. Video ngày hôm nay mình sẽ đi thu hoạch cá bảy màu con và cho tụi nó lên trên hồ kính. Và trên video này mình sẽ chia sẻ với anh em một cái mẹo nhỏ để giúp anh em giữ được số lượng cá bảy màu con nè và nuôi tụi nó mau lớn. Ngày hôm nay mình sẽ đi thu hoạch 2 bầy cá con của dòng cá Lutobass nha. Con cá bên kia là cá tơ, nó mới lên đó, nó đẻ lứa đầu. Còn con bên đây là nó đã đẻ lứa 2, lứa 3 gì rồi. Bây giờ mình sẽ vớt cá mẹ ra và sau đó là chúng ta sẽ cho cá con lên trên hồ kính nha. Giờ mình đếm số lượng cá con bao nhiêu á, rồi mình mới dọn dẹp hồ kính, mình thả tụi nó lên. Cá con nó đẻ như thế này cũng là khá khá rồi anh em à. Ở trại mình á, chủ yếu là nuôi cá bảy màu cao cấp, thế nên nó là mấy tụi này á, nó đẻ như thế này mình thấy rất là vui, rất là quý rồi. Tại vì mỗi ngày là nó chỉ có vài con cá đẻ thôi, chứ không phải là như những cái trại mà nuôi số lượng thì mỗi ngày là sẽ có vài trăm con cá đẻ. Thì đối với họ là những con cá con này nó khá là bình thường.
Còn mấy con này là siêu phẩm tương lai hết nha anh em. Sẵn ở đây thì mình sẽ chia sẻ với anh em về lại cái lồng đẻ mà bữa hôm trước mình làm cho mấy con cá này nó đẻ nè. Hôm bữa là mình có làm cái lồng đẻ này cho tụi cá và mình bị chết hết một con mái vì cái lồng đẻ này anh em ạ. Cái lồng này á nó phù hợp đối với những con cá giống mà size tơ mới lên thôi, giống như là đẻ lứa 1, lứa 2 là ok. Nhưng mà những cái con cá mà mình nuôi, con cá giống á, có những con mình nuôi cái size nó rất là phát luôn, mình nuôi đến 4 tháng rưỡi 5 tháng nó vẫn còn đẻ bình thường á. Hôm bữa là có một con cá mái full red nó lớn hơn mấy con cá này rất là nhiều. Thì khi mà mình thả vào trong cái lồng này á, là cái đầu của nó và cái chóp đuôi sau của nó đụng vô trong cái thành của cái hũ nhựa nhỏ này. Ở mình nghĩ như vậy thì chắc cũng ổn, thì nó sẽ bơi lên nó thở được. Nhưng mà mình lúc đó là mình tắt buổi tối, mình không có kiểm tra những cái tiếng sau đó được á. Cái đến sáng ngày hôm sau ra mình thấy á, là con cá mái đó nó bơi nó cứ cà ngáp mà thân của nó là đã bị tụt nhớt nè, rồi cũng như là bị tụt màu, từ màu đỏ huyết mà nó chuyển xuống thành cái màu hồng lợt. Cái mình hoảng quá mình mới thả nó ra ngoài hồ lại, nhưng mà mình thả ra được vài tiếng sau thì nó cũng đi luôn, chứ nó không có đẻ các con hay là nó khỏe lại được. Rồi bữa đó thì mình bị mất luôn một con cá mái giống, cũng như là mất luôn một cái đàn cá con ở trong bụng của nó. Đáng lẽ thì nó sẽ đẻ ra như bình thường, nhưng mà tại mình cho nó vô trong cái lồng này nhỏ quá. Thì anh em lưu ý ha, nếu mà anh em sử dụng cái lồng đẻ này để cho cá đẻ thì mình chỉ cho những con cá giống tơ mới lên thôi. Còn con cá mà nó đã đẻ lứa 2, lứa 3 rồi á, thì mình sẽ cho nó đẻ là những cái lồng lưới như thế này. Nó mình tách lên trên thùng kem, mình thả ra đây bao la rộng luôn thì tụi nó sẽ ổn nha. Và bây giờ mình sẽ mang cái số cá mái này, hai con mái này đẻ hồi thứ 5 với thứ 6 rồi. Rồi bây giờ mình sẽ mang nó qua bên đây mình thả nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi thu hoạch cá bảy màu con nha. Mình vớt tụi nó ra ngoài cái ly như thế này. Thì mỗi hồ là mình sẽ thả 1 ly. Mà trong 1 ly này thì mình thả cá con ở trong đây tầm khoảng 30 cho đến 40 con cá con là tối đa. Mình không có thả nhiều hơn. Tại vì khi mà mình thả cá con lên trên hồ kính á, là mình sẽ nuôi tụi nó từ nhỏ cho đến lúc lớn, lúc trưởng thành luôn. Lúc mà mình chia cá cho anh em được luôn á. Và đưa cá lên trên hồ kính á, thì mình sẽ chia sẻ với anh em một cái mẹo để giúp anh em giữ số lượng cá con tốt nhất có thể nha. Còn bây giờ chúng ta thu hoạch tụi này cái đã. Nó vừa quay vừa vớt cá con nè, vừa đếm nên là nó sẽ hơi lâu nha anh em. Rồi cái này là 5 con. Hơi khó chút xíu. Là 10 con. Rồi 15 nè. Rồi tụi nó bơi toán loạn hết trơn anh em ơi. Mà vớt cái này phải cẩn thận nha, chú ý chứ không là mình sẽ dễ ép con cá con vào trong thành đó, tụi nó chết. Bốn con nữa là 19 con. Ở đây là mình thu hoạch được 3 cái hũ cá con như thế này. Thì mình sẽ thả lên trên hồ kính á, 3 hồ. Mình sẽ dọn dẹp mấy cái hồ này rồi thả tụi nó lên lại nha. Mấy con cá này hôm bữa là nó bị lớn tháng, với lại có một số con nó bị tươi đuôi nên là mình giữ lại, mình không có bán. Bên mình bán cá giống cho anh em là size từ 1 tháng rưỡi cho đến 2 tháng rưỡi thôi. Mấy con cá mà tầm khoảng 3 tháng rưỡi là nó hơi lớn tuổi rồi đó, size đó mình cũng không có bán đâu. Cái này là cá trống, bên đây cá mái, có một số con nó bị nhiễm vàng, mấy con xanh còn lại nó cũng ổn nhưng mà nó bị tươi đuôi nên là mình không bán nè. Mấy con này cái thời mà size tơ của nó phong độ dữ lắm nha, là đuôi rất là đẹp, mà bây giờ nó lớn tháng nó tưa nhìn nó không có đã nữa.
mình sẽ vớt hết số cá này cho ra ngoài hồ thủy sinh. Sau đó là chúng ta sẽ đi giặt mấy cái lọc mà VS 200A này. Anh em thấy là nó bám cặn rất là dơ, rồi hút cặn lại cái hồ này. Rồi chúng ta thả cá lên nha. Bây giờ mình sẽ vớt cá. Cái vợt này không. Bên mình nữa thì không có xả cá hay là bất cứ về cái vấn đề gì hết đó. Tại vì mình cung cấp cá giống cho anh em. Mình bán những con cá mà nó đạt chất lượng thôi. Như lớn tháng với tươi đuôi là có những chỗ là vẫn bán ra với một cái mức giá mềm. Nhưng mà mình thì mình không làm cái đó, để mình giữ cái bộ cá của mình nè, và mình giữ cái giá trị của con cá để chơi cho nó được lâu dài hơn. Thì mình sẽ vớt mấy em cá mái này nhé. Cá mái này cũng có mấy con khá là ổn á. Thì con nào ổn mình sẽ giữ nó lại. Còn số mà bị tươi đuôi thì mình sẽ thả ra ngoài hồ thủy sinh luôn. Nó tưởng mình cho ăn cái nó bơi tới nó đòi ăn anh em ơi. Tội chứ mà bây giờ là ta phải lấy cái hồ này lại rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đi giặt những cái bông lọc này nha. Ở trên đây nó đóng bụi nhìn hơi dơ. Rồi mấy cái này để mình rút cái dây oxy ra, chứ không là nó hút những cái cặn vô trong cái lõi lọc á, khi mà mình lấy cái bông ra rất là dơ. Mình chuẩn bị cái xô ở dưới này rồi. Trời ơi, anh em thấy không, quá dơ luôn. Trời ơi, nó dơ anh em ơi. Cái này chút xíu nữa ra giặt á, rồi cái này nó văng luôn cái lõi ra luôn anh em ơi. Chút xíu nữa ra giặt anh em thấy nó mới kinh khủng. Mấy cái lọc này tầm khoảng 1 tháng mình sẽ giặt vệ sinh một lần. Anh em thấy mấy cái lọc này nó dơ dữ không? Giờ bắt đầu là mình đạp nó. Anh em thấy nó còn dữ nữa. Mình thì hay giặt lọc bằng kiểu này. Cái lọc này giặt mà bỏ vô trong máy giặt á. Hôm bữa mình bỏ vô, mình giặt xong nó đánh tơi hết trơn mấy cái bông này ra luôn. Thế nên là phải thôi, để giặt thủ công như thế này. Ồ, anh em thấy nó dơ. Quá là kinh khủng luôn, mới có 1 tháng thôi mà nó như thế này anh em. Vì cá mình nó ăn xong rồi nó đi phân ra nè. Dơ luôn. Thì vừa quay vừa giặt nên là phải sử dụng thêm chân nha anh em. Đấy. Rồi, sẽ bốt cái nước này đi. Đó, mình giặt như thế này tầm khoảng 2 nước đến 3 nước là mình xài được rồi. Nếu mà không có mấy cái lọc này là cái hồ của mình nó độc dữ lắm. Mà cá nó sẽ chậm lớn hơn nè, cũng như là không có lên đẹp nữa. Lọc đối với những con cá xịn nữa thì mấy cái lọc này rất là cần thiết. Rồi giờ mình sẽ giặt nước nữa nha. Chờ cho mấy cái hồ kia nó lắng cặn xuống. Nãy mình lấy mấy cái lọc nè, cặn nó nổi lên quá trời luôn, chưa hút cặn được. Mình đang hút cặn những cái hồ kính này cho nó sạch sẽ rồi mình mới thả cá vô nha. Ở dưới đây
rất là nhiều cặn luôn. Hồi nãy mình lấy cái lọc ra đó. Rồi sau khi mà chúng ta hút cặn xong ấy, mình sẽ châm nước vô lại nha. Mình đã vệ sinh hồ, giặt lọc và gắn lọc vô lại rồi. Bây giờ anh em thấy nước khá là trong nha. Cá con mình cũng đã cho lên trên hồ kính. Bây giờ mình sẽ thả nó ra và chia sẻ với anh em cái phần quan trọng nhất ở trên video này nhé. Tụi nó ra một cái hồ rộng lớn, nhìn rất là đã và có rong nữa. Nhìn cực kỳ là mát mắt luôn nha. Để mình thả bên này ra luôn đi, rồi mình chia sẻ với anh em. Còn cái ly cá con bên đây hồi nãy mình lỡ tay làm đổ nó ra ngoài, nó bơi ra ngoài rồi. Do mình sửa cái lọc nè, cái lọc bị rớt ra, cái nó khuấy nước lên. Nhìn bên đó nó hơi đục chút xíu. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần quan trọng nhất ở trên video này. Đó chính là cách giữ số lượng cá bảy màu con không bị hao hụt và cách nuôi cá con mao lớn. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần giữ số lượng cá bảy màu không hao hụt nha. Bây giờ mình sẽ nói đến cái phần nền móng trước. Đó là những cặp cá giống. Những cặp cá giống thì nó phải đạt những cái tiêu chí mà chúng ta đưa ra. Và trong đó là có một cái tiêu chí rất là quan trọng. Đó chính là chúng ta không được ghép cá ba với cá mẹ cùng một bầy với nhau. Như vậy là sau này nó sẽ đẻ ra những con cá con bị trùng huyết nè. Tụi nó sẽ nhỏ con, rất là yếu và dễ bị bệnh. Rồi dẫn đến hao hụt số lượng cá con. Sau khi mà chúng ta đã chọn được những cặp cá giống ưng ý rồi thì mình phải chăm sóc nó cho thật tốt và cho ăn đầy đủ nè, cũng như là đủ chất dinh dưỡng để thể trạng của tụi nó khỏe mạnh. Sau này nó sẽ thụ tinh được tốt hơn nè, rồi cá mái nó sẽ ôm bầu nhiều hơn, đẻ ra nhiều cá con hơn. Và chúng ta sẽ đến với một cái giai đoạn quan trọng tiếp theo. Đó là khi con cá mái giống nó bắt đầu ôm bầu, chúng ta thấy cá con ở trong bụng cá mẹ rồi thì mình phải chăm sóc cho nó thật là tốt. Đừng có để cho nó bị stress cũng như là bị nấm, túm, lắc. Anh em thấy là những con cá mái mà nó bị bệnh, nó đẻ cá con ra, anh em nuôi được tầm khoảng vài ngày là bắt đầu cá con nó bị túm đuôi kim và tụi nó ra đi. Cá con mà đã bị túm đuôi kim thì rất là khó để mà cứu, và cái tỷ lệ hao hụt nó sẽ rất là cao nha. Vì nó bị lây bệnh từ con cá mẹ qua. Nó bị túm đuôi kim anh em cứ nghĩ đó là một cái bệnh riêng, nhưng không, nó là bị nấm đó. Anh em lấy đèn pin anh em soi vô và nhìn kỹ trên thân con cá con thì mình sẽ thấy nó có những cái đốm trắng, nó nấm làm cho con cá con của mình nó bị túm cái đuôi lại giống như là cái cây kim vậy. Và lúc đó thì giống như là vô phương cứu chữa rồi anh em Rồi sau khi mà cá mẹ nó đã đẻ cá con ra xong rồi ở trại mình anh em thấy cá mới đẻ ra là mình sẽ cho nó lên trên hồ kính, nó bơi lội như thế này luôn. Cá bảy màu con nó rất là khỏe, nó không có giống như những con cá beta bột đâu. Mới nở ra là phải để nước thấp nè, rồi để ở trong một cái diện tích hơi nhỏ để mà cho dễ tìm kiếm thức ăn khi mà mình cho nó ăn Artemia đó. Còn con cá bảy màu mới đẻ ra là nó to như thế này rồi, rất là khỏe và tụi nó ăn Artemia rất là dễ dàng luôn. Mới đẻ ra mình sẽ cho lên trên hồ kính như thế này là mình sẽ tránh được một cái trường hợp làm cho cá bảy màu của chúng ta nó bị hao hụt. Đó là khi mà mình nuôi ở trong luôn cái thùng kem cá mẹ nó đẻ ra đó thì nước ở trong đó nó rất là ít nè, cũng như là trong đó có nước ối, rồi có cái ván dầu ở trên mặt nước nữa. Và mình cho cá ăn thì nó đi phân ra
làm cho chất lượng nước ở trong đó nó bị giảm xuống và con cá con của mình nó rất là dễ bị bệnh. Còn mình cho ra hồ kính như thế này á, đây là hồ 40 30 30 thì trong đây có lọc luôn và có rất là nhiều nước. Chất lượng nước ở trong đây á nó tốt và nó ổn định cho con cá con từ lúc mà nó mới đẻ ra, là nuôi nhỏ xíu như thế này cho đến khi mà nó bung vây đuôi ra thành BDS H-Moon đó. Chất lượng nước đó nó vẫn rất là ok cho con cá. Thì mình nuôi, đó là cái cách tại sao mà mình nuôi con cá con từ nhỏ luôn ở trên hồ kính, từ nhỏ đến lớn. Đó là như vậy. Hồi nãy mình đã chia sẻ với anh em về cái mật độ cá con trên hồ này rồi. Cái hồ này của mình tầm khoảng là 30 lít nước thì mình thả là 30 cho đến 40 con cá con là tối đa, mình không có thả nhiều hơn nha. Vì mình nuôi tụi nó ở trên đây là từ nhỏ đến lớn luôn. Phần mật độ nó cũng rất là quan trọng. Nếu mà anh em thả cá quá dày ở trên một hồ, cho dù anh em có cho nó ăn đủ chất đi nữa, cho ăn thức ăn Artemia nè, chùm chỉ, nhưng mà anh em sẽ thấy nó vẫn rất là chậm lớn vì lý do cái mật độ nó quá dày nha. Thì anh em cứ tính là 1 lít trên một con, mà các con thì anh em có thể là thả thêm một chút xíu nữa, ví dụ như là từ hồ 30 con mình thả lên 40 con nó vẫn ổn nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ đến với cái phần cho cá ăn. Đối với cá con mà dưới 2 tuần tuổi thì mình sẽ cho nó ăn full Artemia ấp nở, đó là cái này nè. Mình không có cho nó ăn cám hay là cho ăn chùm chỉ ở trong cái thời điểm này, mình cho nó ăn Artemia thôi. Mình cho ăn vừa đủ thôi nha anh em. Mỗi ngày thì mình chỉ cần cho nó ăn 3 lần, sáng, trưa và chiều, như vậy là ok rồi. Anh em thấy tụi nó dí Artemia nó ăn nè. Đấy, thấy không? Có mấy con nó đang bơi ở trong phía sau kia thì nó chưa thấy Artemia, nó chưa bơi ra. Và những cái hồ chúng ta nuôi cá con như thế này á, 3 ngày anh em hút cặn ở dưới đáy một lần, tầm khoảng 10 đến 20% thôi. Sau đó mình chăm nước mới vô lại thì cái hồ mình nó luôn sạch sẽ. Con cá con nó được sống trong một cái môi trường mà lý tưởng như thế này á, nó sẽ kích thích nó ăn uống nhiều hơn, phát triển nhanh hơn. Anh em cứ nuôi theo những gì mà mình chia sẻ từ nãy đến giờ thì tầm khoảng 2 tuần sau anh em nhìn lại cái bầy cá con của anh em á, nó sẽ lớn rất là nhanh nha, phát triển rất là tốt. Và video đến đây nó cũng dài rồi, mình xin phép kết thúc ở đây. Cảm ơn tất cả các anh em đã xem hết video của mình. Nếu anh em thấy video này hay á, thì hãy nhấn cái nút like để ủng hộ mình và nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video sau nha. Anh em nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình, tại vì ở trên kênh mình mình đọc cái thông báo á, là những cái anh em mà chưa đăng ký á, là xem video của mình nhiều hơn so với những anh em đã đăng ký rồi. Có những anh em xem rất là quen luôn nhưng mà vẫn chưa có đăng ký để ủng hộ mình. Anh em nhớ đăng ký nha. Rồi ok, cảm ơn tất cả các anh em một lần nữa. Bye bye tất cả các anh em.